Ngày 21 tháng 5, trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, hai người đàn ông Úc bước ra khỏi một nhà hàng vào màn đêm. Chỉ trong vài giây, hỗn loạn bùng nổ. Hai sát thủ có thân hình đồ sộ được các nhân chứng mô tả là những người khổng lồ xuất hiện từ bóng tối. Họ nổ súng bằng vũ khí quân sự ở cự ly cực gần, giết chết một mục tiêu ngay lập tức trước khi biến mất vào đám đông hỗn loạn. Hai tay súng, VA và Tafia Steve, đã đến từ Samoa một tuần trước vụ ám sát. Họ là những lính đánh thuê chuyên nghiệp, thực hiện mệnh lệnh trực tiếp từ một tổ chức tội phạm nước ngoài, dành 7 ngày lặng lẽ theo dõi mọi động tĩnh của mục tiêu. Đây là một vụ ám sát được tính toán kỹ lưỡng, được thiết kế để lợi dụng sự ồn ào của một đô thị 10 triệu nhân. Những kẻ giết người dựa vào quy mô khổng lồ của thành phố để che giấu sự tiếp cận và tạo đường thoát thân. Khi tin tức về vụ xả súng lan truyền, mạng xã hội trong nước tràn ngập sự hoài nghi. Các nhà bình luận ngay lập tức tuyên bố vụ án không thể giải quyết được, chế giễu các nhà điều tra và cho rằng những kẻ giết người đã ở bên kia biên giới, đang ăn tối ở Thái Lan. Phản ứng này dựa trên một huyền thoại Hollywood, giả định rằng việc phát triển các quốc gia có biên giới lỏng lẻo và việc thực thi pháp luật chậm chạp khiến chúng trở thành mục tiêu dễ bị tấn công, nơi các băng nhóm tội phạm nước ngoài có thể dễ dàng xâm nhập và tẩu thoát. Nhưng trong khi Internet tranh luận về những bức ảnh mờ nhạt, lực lượng thực thi pháp luật Việt Nam đã kích hoạt một quy trình ứng phó khẩn cấp, khởi động đếm ngược 72 giờ để phong tỏa toàn bộ khu vực. Cuộc truy tìm này trở thành một cuộc đối đầu căng thẳng, một cuộc thể hiện sức mạnh của bộ máy an ninh quốc gia, đối đầu giữa tình báo địa phương và sự ngạo mạn của tội phạm quốc tế. Chỉ vài phút sau tiếng súng nổ, lãnh đạo cảnh sát bắt đầu coi mạng lưới đường phố rộng lớn của thành phố Hồ Chí Minh như một hệ thống khép kín. Những camera đường phố này đã cung cấp những manh mối đầu tiên. Các nhà điều tra đã đối chiếu hàng giờ đoạn phim với dữ liệu nhập cư quốc tế để xác định các điểm nhập khẩu và trang phục của kẻ xả súng. Bổ sung cho cuộc truy quét kỹ thuật số này là mạng lưới con người, thường được gọi là camera chạy bằng gạo. Sự báo cáo cực kỳ cảnh giác của các tài xế taxi và các đội tuần tra khu phố địa phương giám sát các điểm mù, nơi công nghệ không thể tiếp cận. Đến cuối 24 giờ đầu tiên, dữ liệu kết hợp này đã cho ra tên chính xác của những kẻ giết người, VA và Tafia Steve, và xác định vị trí của chúng đến một địa điểm cụ thể, taxi hướng về biên giới phía Tây. Kết hợp phân tích dữ liệu cấp cao với báo cáo liên tục từ mặt đất, khiến việc một kẻ đào tập nước ngoài giữ kín danh tính gần như bất khả thi trong một trung tâm đô thị của Việt Nam. Cảnh sát tập trung vào hậu lý của cuộc vượt ngục, nhắm vào mạng lưới địa phương cần thiết để giữ cho các nhà đào tập nước ngoài di chuyển. Bản đồ mạng lưới này cho thấy cách thức sát thủ người Samoa hoạt động. Họ dựa vào 8 đồng phạm địa phương, bao gồm cả một nhà điều hành vận tải, cung cấp phương tiện và nhà an toàn. Hành động nhanh chóng, cảnh sát đã hệ thống hóa việc triệt phá hệ thống hỗ trợ này, bắt giữ các đầu mối địa phương và cắt đứt đường liên lạc của sát thủ. Không có người dẫn đường, VA và Tafia Steve đã hành động mù loáng. Điều được kế hoạch như một cuộc vượt biên phối hợp đã biến thành một hành trình bò trườn không có người dẫn đường qua vùng lãnh thổ xa lạ, thù địch, vô hiệu hóa các tuyến tiếp tế địa phương, làm rối loạn các tội phạm xuyên quốc gia, khiến chúng bị cô lập và dễ bị lực lượng thực thi pháp luật phát hiện. Nhìn vào bản đồ, những kẻ giết người bị cô lập đang chạy về phía tỉnh Tây Ninh, nhắm vào những con đường rừng không chính thức vào Campuchia. Chính quyền đã tính toán chính xác hướng đi của chúng và đi trước chúng, tạo thành một rào chặn vững chắc trên biên giới trước khi các nghi phạm thậm chí còn đến. Các đơn vị cảnh sát cơ động tinh nhuệ được trang bị vũ khí hạng nặng đã phong tỏa các tuyến buôn lậu, đặt mình vào vị trí để chặn bắt các nghi phạm trước khi một cuộc đấu súng có thể xảy ra trong một khu vực đông dân cư. Chưa đầy 72 giờ sau phát súng đầu tiên, vòng vây đã khép lại, co mòm và bị áp đảo về hỏa lực. Cả hai sát thủ đều bị bắt ngay sát biên giới. Cơ hội chạy thoát của chúng hoàn toàn bị vô hiệu hóa. Gần với một khu vực biên giới nước ngoài, không mang lại sự bảo vệ nào khi nhà nước có tốc độ hoạt động để xây dựng một bức tường cảnh sát bất khả xâm phạm ngay trên đường đi của bạn. Bị đưa trở lại thành phố Hồ Chí Minh, hai sát thủ ngồi trong phòng thẩm vấn, bị tước đi vũ khí và mất đi sự tự tin trước đây. Đối mặt với bằng chứng ghi lại về hành tung của chúng, cả hai đều thú nhận. Họ thừa nhận rằng họ không bao giờ ngờ mình sẽ bị bắt nhanh như vậy sau khi biến mất vào một thành phố hàng triệu nhân. Tafia Steve đã đưa ra lời cảnh báo trực tiếp cho những người khác trong thế giới ngầm toàn cầu. Hãy từ bỏ ý định đến Việt Nam để phạm tội vì các bạn sẽ bị bắt. Những sát thủ chuyên nghiệp này kết luận rằng mô hình hoạt động của họ, một mô hình đã hiệu quả ở những nơi khác trên thế giới, là một tính toán mạng sống sai lầm khi áp dụng vào môi trường an ninh đặc thù này. Vụ bắt giữ trong 72 giờ này đã hoàn toàn bác bỏ luận điểm của những người hoài nghi trên mạng, những người đã dự đoán một cuộc điều tra chậm chạp và thiếu năng lực.
báo chí Úc và các kênh tội phạm quốc tế đã xác nhận vụ bắt giữ ngay sau khi củng cố dữ liệu và đoạn phim do Bộ Công an công bố. Đối với một quốc gia đang đẩy mạnh du lịch toàn cầu và đầu tư nước ngoài, mức độ an ninh này là một nhiệm vụ. Đảm bảo sự ổn định tuyệt đối trong nước là nền tảng để mời gọi thế giới đến làm kinh doanh. Bóp cỏ súng trên mảnh đất này sẽ kích hoạt một cái lưới 72 giờ không thể thoát đối với các tập đoàn quốc tế. Kết quả là không có nơi trú ẩn an toàn và không có lối thoát.